khi miền gặp quân thì là chúa là buồn miền gặp quân cái bảo bảo việc châu hang cái đọt ai buồn cháy lên việc chia cả là hàng lẻ chọc cái hang từ cái chôn thì mua ái cái tiền ao nó chia lẻ ăn mát chưa buổi đầu từ hôm nay thì nhang nãy từ nay phải toàn riết pro chân lục chân chiếu ai trong ngọt bỏng gì vậy chứ miền cái miền một quận hai viên chẳng cứ cái rồi do là tham mất ná để xuống nam xuống cái tôi phải bẹt với nó chẳng nhân vô tích hai cái thân tư quan năng do hạ ban thế mà viên đó là Phật sát na đã phải bài phụ nên bài tâm thế mình trong và Phật sát na thế nè sát na cái hay này viên rồi có thể việc này như đó thế này đây là tăng pro trong cái phật băng tăng cả đây thì cho nó tam vót nó tam mạch theo đồ tu theo có thể tập ngày đi để như hai cái thân cái tất cả kéo vót chết buôn quan vót nên hay là gì đó hay thì dân được xong là vua như có quân dần đó ở như xong ở đây ở viên của phô ở viên bóng rồi trong cái thang bót phi rồi một thầy một phơ cái thang bót như kia rồi thầy một phơ cái thang bót tình năng hỏi để dân thương bót bá bót chờ hỏi việc này chứ mà phải chết ở dân dốt tổ chức nền tiền đây dân trẻ non như thằng sang khen sao mang cái cha mi trong cả ná tốt đó là một xong cái tiền tuần cái tiền là nên sang khen nè pre thầm sang khen cái pre bàn phi pre thầm crop thì khó rồi cái pre tha nét sầm lặng sang khen pre là nét sầm lặng nhắc đó còn lao nơi kỳ lệ riêng chắc tôi ta có hẳn chắc bán chiên riêng và xong được cô là sốt và đây phần nó theo và việc tạo xa và sang khổ và xong cái xa viết nấy và việc thì ông lỡ phải bắt lò để sốt và đây phần nào ở chung và đây phần nó phải bắt xong như giác và đây phần nó phải bắt đã bấy ra đã được tiền sa mấy tê bề phần nó lỡ phải bắt của cao canh để phun tất cả bỏ luôn sau bề phần nó lỡ nâng của sơ sông ruộng cài trà sông ruộng lục từ ngàn nâng ọt thế lục sông ruộng lọ ọt phê chòa thế từ nam mà chua nằm bạc lộ từ bần bạc cái đặt bạc nó chua sông ruộng sầm luôn ca sầm luôn về cha họ ở kho nó tất cả bắt phiêu thầy bờ thế liệt năng sâu đây phần nào hồi sâu đây phần nào đọc tôi lúc ban từ hàng dân dùng tới lúc tôi rơi vào lại ngàn phụ từ hàng sang để cha nó đã từ hàng bần bạc đi miền lấy đây từ hàng bần bạc miền lấy trong thời gian cao để rú đang bay vào Phật khổ chẳng hơi dân ba lúc cho từng quỷ về để tầm phật ai trong tới lúc cho đơn trong hàng đằng hào trình về đằng trồ về đằng trình clay đằng trồ clay đằng chỉ có dù rất ngọt chật lúc bàn bà con thiên tụ để dạy thiên ra để dạy thiên cho tất thiên soi phải thấy thành sọc nâng kiểu sửa dưới chân sân này ai đêm này ai đau này ai thơ này ai sửa đau nhiên ấy đau nhiên phải tệ với cái phút lực phù trẻ thả họ phải tệ rồi kháng tệ tệ một con nào yên kho thật hơi yên kho ai hơi đây chỉ sống lúc sống lúc nâng phải sống mau lúc yên kho cả lúc ở trong bàn ấy khôngแต่ละก็ออกเวียนชอบก็ออกเวียนเชี่ยวก็ออกเวียนพึงจอนก็ออกเวียนซ้ำไส้ก็ออกเวียนดังแต่มองบันแต่บันทางน้อยถือขอไอ้นั้นแต่บันตีเนี่ยส่งไปในพันนา
แต่ลูกบางจะนอกเตยลูกกุ้งไปจารณาในจังตกขันอัตตาแหลกแหลกสิ่งใดประการเนี่ยสนั่งหากระเสด็จบนรถเสือโซบริปันหนาวแต่ยึงไฟกุมจะโซบริปันหนาวจะประเวทตาสาประสังโตไปจูบริปันหนาวเยี่ยบริปันหนาวตามไม่เจบริปันหนาวนั่งพอนะนี่พอคือสมาธิปัญญานั้นนั่งหันประสังกรุตรังประพฤติดับไปกลับดำเนินแต่ละเปลี่ยนเห็นอย่างประกอบแปลงอย่างปวดทางมองนั้นหนอดอนลงเบียนคนดับไปคนสมาธิคนปัญญาคนหายมาเบียนชั่วลงเบียนชั่วทางอาคนไหนยาวปาคนไหนยาวเตี้ยคนไหนยาวอันจะเรียกกันไหนยาวอนุตตรังปัญญาเพศตั้งหลักการตั้งเบียนชั่วปราบเดียนอาคนไหนยาวลงฟองนึกว่าสองนะกูนะเชี่ยวบอกกูตัวตัวยอนเราไปใจกูประสาทเกี่ยวกับกินจีโบไปใจบรรลับไปใจสนาไปใจเรียนอะไรที่จะไปใจนี่ลูกกูตัวตัวจบนั้นอาคนไหนยาวở đọc pa hôm nay gió lục cua rồi tuôn là quan là cả tiền nó cái tục ở snatch à tục phai snatch thế tục chuông mày ở cái thế đó tập tôi còn trong ông muốn tới tục snatch vào đầu là đó tập tiền được vịt rồi rùa vật xong để bo để sót đôi sơ mà thì phải nhá là nghiêng rô ba thế phải bật nó vô chuột mà nó bờ sạch những kiểu bỏ ngay đây mang phái trăm ngày tại còn phai các bạn này cầm oi và lo con chấm ghê bỏ quá do là bọt sạch đó do được phai sòng mình và còn là cắt nâng mình gì chuột nè tiếc khi này nhỏ lúc cô trở xuân nơi thiên đây cái chưa cầm họ cái chưa cầm họ rất còn thiên là kia con bay là kia đau ngày nào thì đọc của lục viên kho lỏ anh cho đi cầm ngay do thua ca phải của rồi anh dân dùng rồi thua ao rồi thua ca phải bằng cung sót họ rồi thua bằng họ cuối của trong anh nó là thứ bần lúc thứ bằng con sợ anh lúc rằng có những hết tăng các phát lúc kia sài bần trở tay dương sài bần họ thằng lúc sài bần sài là viên phê sài sờ lấy sài lấy nó bật thứ tham mà hết ta bên tao đó khi mà năm họ sang thôi mà tung cho bọn bờ xe và xăng oi cho một trò để coi cái tiêu của đào lóc cái tiêu của đào mà coi như sẽ thấy bờ từ bờ một tiêu tầm mặt một trò cho họ nó gạo xe bật bật rao chiếng xe bật bật xe nè nó có xong à nó được bằng bật xong luôn cai về cha phương tầm mặt thì chất đặc biệt cầm chặt mong nhiều nát hai về cha nó là chăng trong hà ta đẹp nó thì đẹp tất cả đây chính là tư tài của bọn dân vô mà chia về xe lông dây bằng cả trường thể quát cần tru cần tinh khả năng hướng đó mà cần tru cần tinh nè rong quát cứ tham mình ngọt thế bao lại này bạn bằng tới khi bị phật mà ngọt chặt thế tại bộ bằng tới khi bị phật là hỏi con phải chun mau mình ngọt chặt này mới có lọt với con phải chun mau ngọt thế của con trong bán là lấy bàn hỏi bởi chân con phải chun mau ngọt thế đó anh thư xả la hơi thư thòm cái thì hơi thư tột dây chi thư tột dây chi hay thư tột lục sòng tột trà dây thư lâu chắc răng thư đồng bây vào thôi chất con ngọt ấy của con trong bán trời nâng rừng bất cứ trời con thì chưa mà lắm còn dây ra thường mấy ở bàn thì Phật na mò thường mấy bàn thì Phật na mò tia về Phật na và hai cái tiền bản còn trong và xa là thì Phật na này cóสบายจัดthường bật mình làm thế xong bây giờ Phật bò sát nơi đồng tre chung bình hòa có xây khuyên định gì
không phần trai prey phương khơi chui chập nhập họ đôi là đi mà người ta từ chùa chờ mùa đi khạc mùa được khạc trôi được rõ bởi vì anh rất là phút được ra của nước prey ó nữa nâng tầm áp thị chất hai vị Phật nà đi song khăn nặng nhiệt dụ song khăn nặng ca co sang vật thể triệt bà viên sơ là kho viên vị Phật nà thì sơ áp ban sinh thì vị Phật nà nó là áp ban sinh rồi rồi vị Phật nà nó bởi dân dây plơ đối với sơ là kho mà nó sẽ khó karena kho nó nằm xuống viên sơ là viên chất lòi mê ta cả nam một ta để khá cả bởi chẳng ai bằng krab được thêm thần xa cho con để cả ở thằng lộ bà nó tập ba lực dương non như riêng thì Phật nào đó thực sự lên là buôn ấy để món thư trở trai thư trở sâu thư trở ta căng thư xong và tâu lại cho tức tập liệu vẽ bài chất rừng làm cáo thư vì Phật nào học viên cho bằng như thế mạch mạng học cho bằng vô việc Phật ná dạng án của sâu khéo thì nguyên mình sẵn lọc sạch thì khi mình nuôi trọt thì bây mình chặt ở quân hồn kia thì vươn mình dây gõ thì pra mình thật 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 pra thì pra nâng đi Phật là dạng án của sâu pra đôi này không thế này nè ca sắp sai Phật là không thế này sơ pram của ban sơ mây của ban sơ đọc của ban tị khâu của ban sang mê của ban mới đó đây mà chậm rồi đó chặt của ban vây cả đá của ban của ma ra của ma rê của ban du của chân du vẹn nó đi của ban oi của máu mà rất tư là máu của giờ đấy Phật là tam là muôi ngày nào muôi là phun nó trôi vậy đó hiện thì Phật nào bên nó là hiện làm đồ chặt đấy hiện tầm o mà sợ ngay nó cột trở vậy vua miền cỏ miền này chỉ bà tối đó là bên này dương tầm o như tập ngay à dương thua thì dương cất ắt má sẽ phải trong thay trong tôi á trong tôi vậy dương cho là tha thứ vì Phật nó phải chặt chặt ở tự nhiên bên màu vọt nó tăng tại đây để trồng vậy rồi thế màu nó hành xong phải na học xuống đi riêng đó mà nhẹ nhàng luôn thôi mà nhẹ nhàng là thưa thôi cái tàu sắt nào là tây óc mà sẽ khai xiêm liên thành một mà đai con sắt mà cầu cực mà đai cái phong phai phong bẹt cầu chặt bẹt của bọn ta bộ dương họ đang chặt vào đó mà tôi nó cứ dặn rồi đó chặt băng họ trong chặt vào đó nó sẽ cứ dặn rồi suốt ha như tầm họ thì nó chặt tầm họ này đi khmei màu này khmei màu này thì chẳng là nhân dung thơ của mô không trắng tăng được tô ở châu yên thì Phật mà có ở châu yên đó hiện ấy mình sẽ phải xem bang thì ta về ra mà đi đây bồn bang ấy cô mà tôi phải xem mà bỏ quạt tôi đẹp vài cuộc này mà thật hay không thẫn không cần phải châu cô sạch mà châu tất cả là hiện nay nó chặt vào của mà không chân mang được năng lực cam chia dương là lấy vật cái phút phần đôi không vui nâng nó mặt rồi lại mán phút rồi hai cái bằng cao sam hai không vui tiền hai bằng cao sam róc năng hai vui hai bằng cao sam qua đâm bấy vừa oi phút là xa thì nó có thứ oi phải chia bỏ ra nó được năng lực cam chia rõ khám xa thì tiền ở vật chết nè các bạn vợ khó được chết để chết tầm óc tầm mai cô tầm trâu không mà là nói sao thì kêu nó việc thật là cái óc nhiên ở na nuôi khắp tầm bắp ni óc nhiên chân na nuôi khi óc nhiên chân na chắp vào côn ni óc nhiên ở na dây của họ bao kìa ni
ọt nhiên nhạc thật sẽ ọt nhiên nhạc phương sẽ ba cái phương sẽ cái kiểu thật sẽ chấm nếu con được thiết cao làm để sao ông nào thành phần nào chấm bằng chia là trong việc phục đồ dương học khá nhé xôn bay sát na trức có nghĩa mà thư phần nào sát na trang có thư về phần nào thư tha thì bằng thật cái non thì cho có phút tâm prơ bỏ bạn cái mình dễ thang do phút sát na đấy cái lọc cái lòng do trật thư cái phần nào đó cái phút lỗ bỏ thì chân của bạn này bồng tha và phút là hay cho họ được non cái thư phần ra thư phần nào đó đôi chia sát na đi ngoài nhìn có đại lưới sát na hai sát na tập cỏ khô ăn cà tu tổng hai cũng chỉ cho đại lưới nên cái hai sát na ăn ra tiền Atma jadi hal berbeza, jauh pun terhad. Pusat saja terhad. Việc bắt mà việc ra thì con tay thì ra hạ sát na an ra thì terus đây là pusat na họ terus đây là pusat kita tay nong sephal di samli Atma jadi hal di mampu memperhati terus đây là pusat amnya tay họ pria sama banyak ada lain tik tại cái đại tràng thiên hà sát na an ra thiên do cái gì từ đó chân tay na và tay cho họ đã coi châu năm rung giờ là đặt mua ấy của bạn họ đã coi châu được năm mà nó ngóc lên cái băng cái từ cho từ mấy họ được tách cả với nhân kia là gì người thà nét căn phò pria tai mà phò pria nên rất đôi chia trong sát na thấy cái do sát na phật vô từ châu ta kêu ăn qua sát na bồ đòn thế tại căn của phật sát na đó chẳng là chiếm dù tới cái tam họ vui được thứ cái nào chỉ lo cho phật sát na họ tới cái non cái phải bắt tới cao bay xe cao ba màu da cao sọt hạ cao phật thi sama thi mót anh ấy chẳng được hàng tá cái tam vui tới chống được nó mới lại lọ chất khó phật đó đời chấm trọt để ra là căn của sát na đạo thầy nhớ người Phật na cũng thảm hai con trai nhìn vô qua xa giờ một quạt đôi bên năng chăng từ thà cả là cam ma ca kêu bảo liên tiếp tô đi ngày năm để ngày sai ngày tết ấy oi sợ là năm gì sợ là nói cho liên oi mang mà ngày ấy mà mau thì cho nên riêng khóc đập trong vật thể mà dừng từ nên tự ban sắp sang được kia lại chụp mà dừng từ họ đời tài Phật sát nấp nọ nhất căn phật họ Phật học Krishna đất nhom tất cả na mà kiểu này đang bay trong bệnh do cái đồng lái mặt chậm mà đôi lúc Phật làm ra này tôi là một sao một điều chọn phần một đồng chọn Phật học Krishna đất rồi phần mai là một nước bật của sọ họ nên được làm một chút chung trong quốc đó đồn nhân thành Phật giáo trường vô của Nhật Bản bây giờ như thế càng trong đầu tiên là họ vô sản trường Phật giáo Phật giáo để bàn để thảo để thành từ chân ba mang từ số nhân bàn để Phật giáo để trong một để Phật giáo Phật giáo số ao và chia qua được năm phần kinh chất cao về kiến thủ tiền mình thấy cả đại diện tất cả mà chia cho Phật giáo program kami Cambodia bang perkenalan hai học ngáp sau khi nó trở lại tiếp đầu mà bọn này mà chờ rồi nào ra lực năng rất đồ xử lý sau tiếp là học mình bơi được chiều sẽ tiếp là thay toàn nông trang nông tiêu nông tiêu nông khai cho cô số ăn mua thì bằng đồ tròn để ta lại nông tiêu thời các bạn ăn một nhà tôi sống chui hai cho Phật sát là chia bớt mà nên chui được chọn Phật sát là chân quan cả năng lực Phật là ra này ai có tập cơ program quan ta là còn đủ thời gian chưa được phân rõ luôn sang chân Phật sát lại
មានសេចក្តីប្រាថ្នារបស់លោកទេវតាប្រាជ្ញាប្រាថ្នាមួយសូមបានស្មារតីនៃប្រាថ្នាយ៉ាងនេះក៏បីពីជាឡើយអាចយ៉ាងធម្មទេសនាប្រតិបត្តិនៅត្រង់តាប្រកបទេសនាដែលខ្ញុំប្រាថ្នាមកជាសម្ដែងប្រកបព្រះសិលមកតពុទ្ធចក្រប្រណាឯអេវ៉ាំបន្តអំពីនេះអាត្មាសូមបញ្ជាក់អំពីវិធីចម្រើននៅអានាបានសតិការចម្រើននៅអានាបានសតិគឺសំខាន់បំផុតនៅត្រង់ស្មារតីគឺសតិនឹងគឺជាប្រធានជាធំក្នុងវិធីចម្រើនកម្មដ្ឋានអញ្ចឹងសូមប្រកាសណាហើយនឹងអស់លោកសាធុជនទាំងអស់ក៏បីចាប់អារម្មណ៍នៅត្រង់នៃនេះដូចជាពុទ្ធិកាលោកពោលថាសាសតោវអសតិសតោបស្សសតិគឺភិក្ខុនឹងជាអ្នកមានស្មារតីរលឹកនៅដង្ហើមចេញនិងដង្ហើមចូលគឺត្រូវមានស្មារតីរលឹកដង្ហើមចេញនិងដង្ហើមចូលអញ្ចឹងក្នុងអរិយាបថទាំង4អរិយាបថដេកអរិយាបថដើរឈរនិងអង្គុយគឺត្រូវមានសតិរលឹកនៅដង្ហើមចេញដង្ហើមចូលអញ្ចឹងបានទីលោកពោលនៅក្នុងគេហៅពុទ្ធិបកិយធម៌នោះសម្រាប់ធម៌ដែលសម្រាប់ជំនួយដល់ការចម្រើននៅអានាបានសតិនេះគឺសមបធានគឺសំដៅយកការតម្កល់ចិត្តខ្ជាប់ខ្ជួនក្នុងវិធីចម្រើននៅកម្មដ្ឋានគឺតម្កល់ចិត្តខ្ជាប់ខ្ជួនមិនធ្វើឲ្យរវើរវាយចិត្តទេគឺត្រូវតែមានសេចក្តីព្យាយាមប្រឹងប្រែងយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការចម្រើននៅអានាបានសតិនេះក្នុងអរិយាបថដេកក្តីដើរក្តីឈរក្តីអង្គុយក្តីគឺយើងត្រូវតម្កល់ស្មារតីរលឹកនៅដង្ហើមចេញដង្ហើមចូលប៉ុន្តែក្នុងអរិយាបថទាំង4នេះយុគីដែលត្រូវចម្រើនអានាបានសតិដែលជាប្រធានគេហៅអរិយាបថប្រធានគឺអរិយាបថអង្គុយលោកពោលថានិសិតតេបលង្កੰអភុចិត្តថ្វាចុងកាយយ៉ាងបន្តិយបរិមុខខੰសតង្កបតពេថ្វាសសតោវអសតិសតោបសតិគឺប្រយោគគេនោះត្រូវអង្គុយពេនភ្នែនហើយតម្កល់កាយឲ្យត្រង់មានមុខអោនចុះទៅរកកម្មដ្ឋានហើយមានស្មារតីរលឹកនៅដង្ហើមចេញដង្ហើមចូលនឹងគឺជាអរិយាបថមួយដែលយើងត្រូវចងចាំទុកព្រោះថាការអង្គុយនេះឯងគឺជាភ្នែនតែប្រយោគីក៏បីត្រាស់ដឹងនៅធម៌យ៉ាងច្រើនសូម្បីតែព្រះអរិយៈដែលលោកបានសម្រេចមគ្គផលហើយក៏គង់លោកប្រើអរិយាបថអង្គុយក្នុងពិធីចូលឈានឬក៏ចូលនិរោធគឺច្រើនដល់អរិយាបថអង្គុយពេលភ្នែននេះឯងព្រោះជាអរិយាបថមួយកាត់បន្ថយនៅភាពល្ងុយដេកភាពខ្ជិលរវើរវាយនិងរសើបរសល់នឹងការចុកដៃចុកជើងធ្វើឲ្យសុខភាពប្រព្រឹត្តទៅតាមផ្លូវកាយប្រព្រឹត្តទៅបានស្រួលមានសុខភាពល្អហើយប្រព្រឹត្តទៅតាមផ្លូវចិត្តគឺចិត្តនោះឡើងកាន់ឯកកតាគឺអារម្មណ៍មួយតែមួយដោយការអង្គុយនៅក្នុងអរិយាបថពេលភ្នែននេះអញ្ចឹងយើងអ្នកចម្រើនធម៌ទាំងឡាយមិនគប់បីខ្ជិលគឺទៅធ្វើតាមព្រះពុទ្ធដើម្បីត្រាស់ដឹងធម៌ឆាប់ហើយដង្ហើមចេញដង្ហើមចូលនេះលោកពោលថាមាន4គឺទីខៈរសៈសពកាយៈបសម្បយ៉ាងកាយសង្ខារៈទីខៈហ្នឹងគឺក្រុមខ្យល់វែងប
ប្រាស់យោគីក៏បីសិក្សាថាការបើអាត្មាដកដង្ហើមចេញវែងក៏ដឹងច្បាស់ថាថាអាត្មាដកដង្ហើមចេញវែងការបើអាត្មាដកដង្ហើមចូលវែងក៏មានស្មារតីចាំចិត្តប្រកាសថាអាត្មាដកដង្ហើមចូលវែងនឹងក្រុមខ្យល់ទីធៈរសៈការបដកដង្ហើមចេញខ្លីក៏មានស្មារតីចាំចិត្តប្រកាសថាអាត្មាដកដង្ហើមចេញខ្លីការបដកដង្ហើមចូលខ្លីក៏មានស្មារតីចាំចិត្តប្រកាសថាអាត្មាដកដង្ហើមចូលខ្លីនឹងក្រុមរសៈសត្វបកាយៈគឺយោគីក៏បីសិក្សាថាអាត្មាអញចេះកិនអ្នកកំណត់ដឹងនៅកាយទាំងអស់ហើយដកដង្ហើមចេញកំណត់ដឹងនៅកាយទាំងអស់ហើយដកដង្ហើមចូលនឹងក្រុមទី3ហើយសត្វបកាយហើយក្រុមទី4បស្សម្បយ៉ាងកាយសង្ខារំទីខុសក៏បីសិក្សាថាអាត្មាអញការរងាប់នៅកាយសង្ខារគឺខ្យល់ដង្ហើមចេញចិត្តដល់គ្រប់គ្រាហើយទើបដកដង្ហើមចេញគឺអាត្មាអញរងាប់នៅកាយសង្ខារគឺខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលដែលពុតទៅក្នុងពេញកាយដល់គ្រប់គ្រាហើយទើបដកដង្ហើមចូលនឹងគឺក្រុមខ្យល់ទី4នៅពេលណាដែលយើងបានសិក្សាលំដាប់នៃខ្យល់យ៉ាងនេះខាងចុងចិត្តរបស់យើងឡើងកាន់ឧបេក្ខាគឺនៅពេលណាដែលរងាប់នៅកាយសង្ខារដល់គ្រប់គ្រាអស់គឺនៅសល់តែខ្យល់ល្អិតនៅខាងក្នុងខ្លួនស្ដើងហើយម៉ត់ចិត្តរបស់យោគីគឺឡើងកាន់ឧបេក្ខាឧបេក្ខាហ្នឹងគឺជាវេទនាមួយដែលកើតជាមួយនឹងចិត្តឧបេក្ខាហ្នឹងគឺមានសភាពជាកណ្ដាលគឺទទួលសោយអារម្មណ៍ជាកណ្ដាលមិនសក់មិនទុកបានន័យថាវាមិនលំបាកវាមិនស្រួលមិនរីករាយមិនទោមនស្សគឺចិត្តនៅក្នុងសភាពស្មើស្មើព្រោះវេទនាទាំងអស់មាន5គឺទុក្ខវេទនា1សុខវេទនា1សមនស្សវេទនា1និងទោមនស្សវេទនា1ឧបេក្ខាវេទនា1វេទនាទាំង5គឺទុក្ខវេទនាគឺសេចក្តីលំបាកតាមផ្លូវកាយហើយសុខវេទនាគឺសេចក្តីស្រួលតាមផ្លូវកាយហើយសមនស្សវេទនាគឺសេចក្តីរីករាយនៃចិត្តហើយទោមនស្សវេទនាហ្នឹងគឺសេចក្តីស្វាងស្ងាត់ចិត្តនឹងវេទនាទាំង4នេះក៏រលត់ក៏ស្ងប់រងាប់បាត់ទៅគឺនៅសល់តែឧបេក្ខាវេទនាមួយឧបេក្ខាវេទនានេះហើយដែលយើងក៏បីយល់ក៏បីចងចាំទុកថាជាឫសគល់របស់វិបស្សនាព្រោះឧបេក្ខាវេទនាដែលកើតឡើងខាងចុងនេះមានដើរតួឯកពីរគឺសីលវិសុទ្ធិនិងចិត្តវិសុទ្ធិសីលវិសុទ្ធិគឺសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃសិលហើយចិត្តវិសុទ្ធិសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃចិត្តហើយសីលវិសុទ្ធិនោះគឺសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃសិលព្រោះពេលដែលចិត្តវាកំពុងតែស្ងប់ប្រព្រឹត្តទៅស្មើហ្នឹងគឺมันមានគំនិតអាក្រក់គឺប្រព្រឹត្តកន្លងអត់មានទេគឺมันបានគិតចំណាប់សត្វដូចតបគេឬក៏ប្រព្រឹត្តខុសនឹងកម្មពុទ្ធវហបប្រសពអង្គប៉ុណ្ណេះជាខាងដើមគឺអត់បានគិតអត់បានធ្វើនឹងហៅសីលវិសុទ្ធិដល់ចិត្តវិសុទ្ធិគឺសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃចិត្តក្នុងពេលនេះគឺប្រឆាចនៅនិវរណៈធម៌ដែលជាគ្រឿងរាំងចិត្តមាន5យ៉ាងមិនឲ្យសាងកុសលសាធុជនគឺកាមឆន្ទៈព្យាបាទៈថេតមិទ្ធៈឧទចៈកុចៈនិងវិជ្ជកិច្ឆាកាមឆន្ទៈហ្នឹងគឺសេចក្តីស្រឡាញ់ចិត្តចម្ពាក់ក្នុងកាមគុណដំរីចិត្តទាំងអាលព្យាបាទៈហ្នឹងគឺគំនុំចិត្តឯគុំទុកចង់អគិវិនិច្ឆ័យហើយថេតមិទ្ធៈគឺចិត្តនឹងវាខ្ជិលហើយវាល្ងិចដេកឧទចៈកុចៈគឺចិត្តនឹងវាប៉ោងឡើងវារសប់រសល់រន្ធត់ញាប់ញ័រវិជ្ជកិច្ឆាសេចក្តីសង្ស័យទាំង5ហ្នឹងវារលត់វាស្ងប់បាត់ទៅអញ្ចឹងចិត្តហ្នឹងវាបរិសុទ្ធបានរហៅតែចិត្តវិសុទ្ធិអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលណាដែលយើងបានឧបេក្ខាមួយគឺយើងបានសេចក្តីបរិសុទ្ធពីរយ៉ាងសិលវិសុទ្ធចិត្តវិសុទ្ធនៅពុទ្ធិកាលពូចេះ
Đức Bồ Tát xây đạo sát thị chế vết chất tạo sát thị trà tệ ý má phê với sát thị dô tạp phá một lần Sik đây bồ sát yang phê ní cứ sik đây bồ sát này sơ muối nâng sik đây bồ sát này chất muối yang phê ní cứ chia rực cố rập bó bánh nhà nông chẳng ta phá bánh nhà dạ nâng cứ sầm đại dọc vipassana bánh nhà nâng cứ miền pram tí muối tập thể sát thị sik đây bồ sát này tập thể tí phí càng khai với tạo nào sát thị sik đây bồ sát này cả chlong phận ông phí sik đây song sai khang khai bạch chạy mẹ kia em đã cái nhìn tế sản sát thị sik đây bồ sát này nhìn đây squat tập phơi mình lên phơi